Đi tiếp theo tới cái phần cái đống trên này. Cái đống trên này là cái đống bạc đạn nghĩa địa, bạc đạn cũ đó, đã qua sử dụng rồi. Thì lý do tại sao mà mình giới thiệu các bạn những cái loại này là bởi vì cái dàn chân là cái chỗ mà nó hư nhiều nhất của cái máy gạt đập liên hợp, cái bạc đạn nó hư nhiều nhất. Qua mỗi mùa thì mọi người để cái máy một vài tháng thì cho dù cho là nó xài cái bạc đạn tốt cái nào đi nữa nó cũng sẽ xuống cấp, nó cũng sẽ hư. Thì mọi người thường tân trang lại trước khi mà sử dụng cái mùa mới thì sẽ sử dụng những cái loại này để cho nó tiết kiệm chi phí hơn so với cái bạc đạn mới. Vậy thôi, rẻ hơn thôi, rẻ hơn, đỡ tốn tiền hơn thì xài thôi. Tùy vào cái nhu cầu sử dụng của người tiêu dùng, tùy vào cái vùng đất, đất cứng, đất mềm thì các thợ ở khu vực đó hay là bà con nông dân họ biết họ lựa chọn cái loại bạc đạn. Thì mình cũng tư vấn cho các bạn luôn. Đối với một số cái vùng đất cứng đó, nên sử dụng cái loại bạc đạn nó tốt hơn xíu. Đó là cái bạc đạn mình chỉ gọi nó là cái nhóm bạc đạn tư bản, là nó chia ra làm hai. Thứ nhất là bạc đạn Nhật. Bạc đạn Nhật đây, những cái nhóm bạc đạn Nhật nằm đây. Đó. Đây mình bỏ nó qua bên. Đây gọi là cái nhóm bạc đạn Nhật. Thì trong cái nhóm Nhật thì nó có một số nhỏ là của thằng Hàn Quốc và của thằng Đài Loan, thì cái chất lượng nó cũng tương đương như thằng Nhật. Nó có những cái thằng Nhật xịn nổi tiếng trên thị trường như là thằng NSK. Đây là cái bạc đạn 6207 NSK bích nhựa, nắp nó màu xanh. NSK. Đây là cái bạc đạn 6210. Xin lỗi, cái này của NTN. Đây, NSK bích nhựa, cái nắp màu đỏ 6210. Tiếp theo đó là tới thằng NTN. NTN nắp sắt 6210. Mọi người nhìn rõ không? Đây là 6207 của NTN. Đây, 6207 NTN chấm. 6208 NTN chấm. Rế luôn. Tiếp theo là cái thương hiệu Koyo và Nachi. Mình không có mẫu Nachi thì mình cho mọi người xem cái mẫu Koyo. Đây, Koyo. Đó, nhìn thấy rõ chứ Koyo không? Dạ bằng đóng chìm 6207 C3. C3 là cái ký hiệu của chịu tốc độ cao. Đó, còn này nó không có C3 nè, 6207 nè. Còn này 6208. Đây là cái nhóm bạc đạn của thằng Đài Loan, Hàn Quốc, này hiệu TB của Đài Loan nè, này hiệu KBC của Hàn Quốc nè. Đây là SK. Tiếp theo nữa là cái nhóm bạc đạn Âu Mỹ, là nói chung là của thương hiệu của châu Âu với Mỹ á. Thì FAG của Đức, ông chùm của bạc đạn FAG, nói với dòng bi là nói với FAG. FAG 208, FAG bích 208. FAG 630 C3. Nó đóng với Korea. Đây là cái hàng này là cái hàng sản xuất tại Hàn Quốc của công ty FAG. Và cái thằng KBC là hiện giờ nó đang thương mại cái sản xuất cho thằng FAG. Bởi vì các bạn thấy cái bạc đạn Hàn Quốc, các bạn cứ chê nha, cái bạc đạn Hàn Quốc nó rất là tốt đó, nó thương mại cho một cái hãng nổi tiếng mà. Tiếp theo là về cái thằng SKF, cũng là ông cụ tổ trong ngành này. Đây, xin lỗi, cái này không phải. Đây, cái này đó, SKF bích nhựa 6308. SKF bích sắt, thấy không? 6208. SKF thì cũng khỏi phải chê rồi, quá đẹp. Sau mấy anh này là tới anh Trung Quốc. Thì đối với một số cái vùng đất mà nó không có cần phải nó mềm á, nó dễ chạy, nó không ít hư bạc đạn á, thì người nông dân ta cũng sử dụng bạc đạn cũ của Trung Quốc, giá là cực kỳ rẻ luôn, bởi vì họ cũng ưu tiên họ sử dụng. Đây là những thằng Trung Quốc nổi tiếng nè, như là cái bạc đạn TBM nè, TMB nè, đó, CNU nè, thấy quen không mọi người, cái tên quen không? Đó, rồi LIC nè, đó. Này là HRB nè,
HRB này hình như là cái bạc đạn này là nó xuất xứ từ Tân Cương á, chỗ mà gái đẹp đẹp á, đó, là nó sản xuất cái này nè, HRB. Rồi những anh không có nổi tiếng, đây nội địa, COCB chẳng hạn, đó, CGJF nè, LIHD nè, đó, này là CGB nè, đó, tên mặt đạn đọc mình không biết nó là gì nữa. Nani? Omae wa mou shindeiru. Vậy thôi, cơ bản nó chỉ có một số cái gì thôi. Còn một dòng nữa là dòng châu Âu nhưng mà nó không có ở trên thị trường Việt Nam nhiều. Đây, như này của Mỹ nè, USA Badun nè, thằng này cũng chất lượng cực kỳ tốt luôn nè, ABEC3 luôn. Còn thằng này là nó hiệu SKF. Đây, ví dụ như thằng này là nó sản xuất tại Ba Lan, tiêu chuẩn châu Âu, nó hiệu là BBL, nó cũng là bạc đạn châu Âu luôn, mẫu mã cực kỳ đẹp luôn, nước thép thì khỏi phải chê luôn. Đây là anh Thổ Nhĩ Kỳ, bạc đạn Thổ Nhĩ Kỳ hiệu ORS Tukey. Cái này là nó đã nại cái nắp ra này là bạn thấy cái rãnh này không? Đối với các bạc đạn trống mà thường tí là nó sẽ không có cái rãnh này. Thấy cái rãnh không? Nè, cái rãnh này nè. Đây, để mình ví dụ cho bạn một cái. Đây là cái bạc đạn nó không có cái rãnh ở trong này. Thấy không? Nó không có cái rãnh. Còn bạc đạn này nó có cái rãnh, có nghĩa là nó đã có cái nắp và khử cái nắp ra rồi, nó bị kẹt nắp hay gì đó là mọi người đã khử nó ra rồi, và nó quay rất êm. Xong, cảm ơn mọi người, clip tới đây kết thúc. Có gì đó mọi người cứ để bên phần bình luận, mình sẽ trả lời tất cả. Cảm ơn, chúc mọi người ngủ ngon.